Parentes, các mẫu câu tiếng Anh dành riêng cho ba mẹ. Bottom, mông. You sit on your bottom. You sit on your bottom. You sit on your bottom. Con ngồi bằng mông. When you have a dirty diaper, I wipe your bottom. When you have a dirty diaper, I wipe your bottom. When you have a dirty diaper, I wipe your bottom. Khi tã của con bẩn, mẹ sẽ lau sạch mông cho con. Where is your bottom? Where is your bottom? Where is your bottom? Mông của con nằm ở đâu?